đi bộ từng bước thong thả ở công viên, dọc bờ sông hay trên đường đầu gấu đi ngược chiều, đếm xem mỗi hơi thở ra và mỗi hơi thở vào bình thường của mình lâu dần hay ít, thử đếm như vậy 8 đến 10 lần. Bắt đầu cho hơi thở ra dài thẳng xuống, khi thở vào đừng giữ ngược chiều rồi mà còn đi à? Dài thẳng xuống, khi thở vào đừng giữ ngược chiều rồi mà còn đi à? Thử đếm xem hơi thở vào thay đổi ở chừng